Thủ đoạn tàn độc của kẻ sát hại Á Khôi 17 tuổi. Với những tình tiết trong cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội cáo buộc, dư luận rất phẫn nộ với bản tính máu lạnh, tính chất man dợ của hung thủ sát hại Á Khôi 17 tuổi. Hung thủ và nạn nhân có quan hệ ra sao? Sáng ngày 25 tháng 9, sau gần một năm gây ra vụ án mạng trong căn hộ ở khu đô thị cao cấp Vinhome Ocean Park rúng động dư luận, hung thủ Tạ Duy Khanh, sinh năm 1985, quê quán huyện Kiến Xương, tỉnh Thái Bình, được dẫn giải đến trụ sở Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội để xét xử. Khác với thời điểm trước đây, Khanh gầy gò và già đi trông thấy khi khoác lên mình bộ quần áo của trại tạm giam. Đây cũng là lần đầu tiên những tình tiết về nguyên nhân Khanh gây án, mối quan hệ của anh ta với nạn nhân được hé lộ. Tuy nhiên, do đại diện phía gia đình bị hại vắng mặt, phiên tòa hoãn xét xử, chưa công bố ngày mở lại. Theo cơ quan tố tụng, đầu năm 2021, Tạ Duy Khanh làm dịch vụ môi giới cho các cô gái trẻ đi tiếp rượu với khách ăn nhậu ở Hà Nội. Qua công việc này, Khanh quen biết HIN, sinh năm 2006, nạn nhân vụ án và cũng là Á Khôi một cuộc thi hoa khôi áo dài. Từ thời điểm quen biết, Khanh đã nhiều lần môi giới thiệu cho N đi tiếp rượu khách hàng tại các địa điểm quanh thành phố với giá 2 triệu đồng trong 4 giờ. Mỗi cuộc nhậu khi khách hàng thanh toán cho N, Khanh đút túi 25% số tiền. Hồ sơ vụ án nêu, khoảng tháng 4, 2022, Khanh cho N vay 60 triệu đồng có tính lãi suất. Suốt thời gian dài sau đó, cô gái chỉ trả nợ được 5 triệu đồng. Chiều ngày 10 tháng 10 năm 2023, Khanh muốn gặp N để đòi nợ. Nên nói dối là có khách để rủ cô gái đến nơi ở của mình trong tòa nhà S2, khu đô thị Vinhome Ocean Park, huyện Gia Lâm, ra tay tàn độc. Hôm đó, đôi nam nữ đi ăn tối cùng một người bạn của Khanh rồi trở về chung cư vào lúc khuya. Tại đây, Khanh tiếp tục yêu cầu N trả khoản tiền gốc là 57 triệu đồng. Nạn nhân không viết giấy nợ và từ chối đưa căn cước công dân cho mình. Khanh đạp cô gái ngã ra sàn nhà. Thấy N ngất lịm, kẻ thù ác lôi cô vào phòng vệ sinh, dùng vòi tắm xịt nước vào mặt và đầu nhưng N vẫn bất tỉnh. Gần nửa đêm, N tỉnh dậy thì hoảng sợ và la hét. Sợ bị hàng xóm phát hiện, Khanh dùng dao sát hại cô gái 17 tuổi và lên kế hoạch giấu thi thể để phi tang. Nhà có sẵn thùng xốp nên Khanh dùng dao phân xác, bỏ vào thùng xốp. Rạng sáng hôm sau, hung thủ thuê taxi chở chiếc thùng đã dán kín mang ra khu vực ven sông Hồng thuộc địa phận xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm để phi tang. Sẩm tối ngày 11 tháng 10 năm 2023, Khanh sợ phần thi thể của N ở ven sông Hồng bị mọi người phát hiện. Lập tức anh ta lái xe máy quay lại để kiểm tra. Đến nơi, Khanh thấy một phần thi thể bị lộ nên dùng xi măng và đá tiếp tục che giấu tội ác. Với chiếc điện thoại của nạn nhân, Khanh vứt xuống sông Hồng. Một số tài sản khác của chị N được Khanh mang về cất giấu tại xưởng sản xuất của gia đình ở huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, khai nhận hành vi phạm tội. Sau đó, Khanh bỏ trốn về nhà người thân tại xã Hồng Thái, huyện Kiến Xương, tỉnh Thái Bình với suy nghĩ rằng sẽ không ai phát hiện ra những việc tày trời mình đã gây ra. Trưa ngày 13 tháng 10 năm 2023, Tổng đài 113 Công an thành phố Hà Nội réo chuông liên hồi. Người gọi đến là một lái thuyền đánh cá, trình báo phát hiện phần chân người nổi gần bờ sông Hồng. Ngay khi nhận tin, xác định vụ việc là đặc biệt nghiêm trọng, Giám đốc Công an Hà Nội cử lực lượng đến khám nghiệm hiện trường, pháp y tử thi. Khoảng 11 giờ 30 phút ngày 14 tháng 10 năm 2023, tức gần 24 tiếng sau khi phát hiện nhiều phần thi thể, Công an xác định nạn nhân là HIN thông qua nhiều biện pháp, trong đó có cả đối chiếu mẫu vân tay trong cơ sở dữ liệu. Lần theo dấu vết kể từ khi làm rõ tung tích nạn nhân, cảnh sát thu thập được nhiều tài liệu phục vụ điều tra. Trong đó, nổi lên hình ảnh do trích xuất từ camera cho thấy kẻ khả nghi là Tạ Duy Khanh. Theo hồ sơ cảnh sát, Khanh đã có vợ con, chưa có tiền án hay tiền sự và cũng không nghiện ma túy. Anh ta cư trú tại căn hộ trong khu đô thị Vinhome Ocean Park ở Gia Lâm, cũng là hiện trường án mạng, song vợ con lại ở nơi khác. Chiều ngày 14 tháng 10 năm 2023, khi cảnh sát tiếp cận căn nhà nơi kẻ sát nhân ẩn náu, tên này đã thủ dao nhọn trốn ở gầm giường. Quá trình bị vây bắt, đối tượng dùng dao tự sát, song được trinh sát kịp thời khống chế. Sau đó, Khanh được bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Thái Bình cấp cứu. Khanh sau đó đã khai nhận toàn bộ hành vi giết người, phần thi thể nạn nhân để phi tang.